Em tên gì? Em tên sau đây. Tên em nằm một trong 5 chữ sau đây. Em xin tự giới thiệu. Đố biết tên em là gì? Bây giờ bạn đang ngồi với anh Cường nhá. Đang ngồi với Cường, em đi Nguyễn. Đang ngồi với Cường với thằng một mí. Trực tiếp luôn. Anh Cường này. Cường cười lên. Được chưa? Cười Được rồi. Hở mấy cái răng. Cả hàm. Đẹp nhờ. Ui giời, sao răng em cái lên cái xuống vậy? Để nó khốn đại lắm. Người nó còn lên xuống chứ nói gì răng. Trời Cường. Chào Hồng Phúc nhá. Anh đi gặp với anh này. Đấy. Chào cô Nguyễn với Hàng Ngọc Hà. Anh này Thanh đẹp ơi. Chào em Khánh Linh nhá. Gọi tên em đi ăn thiệu. Ăn là ăn thiệu chứ không phải ăn thiều. Mày nhầm mồm rồi. Anh không phải nói vậy. Em bảo mọi người là tên em là Thiệu. Tôi cũng chửi vậy. Tên anh là Thiệu nhá. Anh ơi, phụ nữ chỗ nào là đen nhất? Châu Phi chứ ở đâu? Chuẩn. Mày đố ai chứ đố tao là mày xa rồi. Đố lại đi em. Đố lại đi. Anh đố các em. Xe gì có động cơ mà không chạy được? Xe gì? Ông kiếm mấy câu hỏi để Xe gì? 1 đến 5. Đếm ngược 5 đến 1. 5 4 3 2 1. Tăng hết giờ. Xe nước mía. Được cười không ạ? Anh này anh thưa. Cảm ơn em Yến Trần. cười không? Đúng rồi, xe nước mía. Xe nước mía chứ không phải xe đồ chơi đâu Khánh Linh ạ. Chào bá Mạnh. Đúng rồi, xe nước mía. Đúng rồi. Một chiếc tàu điện chạy từ hướng Bắc Nam, gió thổi hướng Tây Nam. Hỏi khói con tàu bay theo hướng nào? Không chúng em nổi lắm. Tôi thông minh. Bay theo hướng nào? Này thằng Thuận Dũng kia, mày bảo tao không có chim. Tao trực quan sinh động cho mày thấy. Thôi. Bạn đấy thì hãm mày. Hãm lại. Cái đặt đây mở nó mới Thế lên phạt. Em mày làm hám mồm em ra. Em không đâu có làm thật. Em ngu cái gì. Em phải giới thiệu hàng của em. Cái đấy là bí mật chứ. Đúng rồi, bí mật chỉ em với mẹ được biết thôi. Mẹ là thấy em từ lúc em còn trong bụng. Đúng rồi, tàu điện làm chó gì có khói. Trong một bữa tiệc có một con chó và một con heo. Con chó thì lại nghĩ con heo sẽ bị giết. Con heo thì lại nghĩ con chó sẽ bị giết. Vậy theo các em con nào sẽ bị giết? Mày đố anh cũng đang đấu cái đầu. Con nào sẽ bị giết? Đố mẹo đấy. Nhiều có đố không? Biết nhiều đố không? Tí anh nghe buồn cười. Chào Lâm Sung. Ok, tí em đố tục ngữ. Đây ngủ lại lắm rồi. Anh Cường học giỏi lắm. Đố anh Cười à? Đấy, đến rồi anh Cường ấy. Thằng đàn ông cởi chuồng
đang ngồi trên cục đá là thành ngữ gì? Chim đất lành chim đậu. Trứng Là chọi đá. trứng chọi đá. Đúng rồi, chọi đá, anh giỏi lắm rồi. Thằng đàn ông cởi chuồng đang ngồi trên cục đá nó đái là thành ngữ gì? Thành ngữ gì á? Cây hắc quất, em đừng có xoay kiểu vậy thì gợi ý chứ. Nó có liên quan đến nước. Nó liên quan đến nước và đá. Tôi tính ghê á. Thành ngữ gì? Nước chảy đá mòn đúng Đúng. không? Nước chảy đá mòn. Rồi à? Ok, đợi xíu. Mày hỏi nha. Hỏi nha, đây nhá, hỏi nha. Hỏi anh nhá, đây. Đây anh ơi, Đạt hỏi ra đây. Anh hỏi anh nha. Anh đây. Từ anh đợi xíu bạn em viết comment. Hỏi đi em. Chị cầm cho em. Độ hỏi nói chuyện với anh từ nãy đến giờ đấy. Đúng rồi, nước chảy đá mòn. Bảo chị nói chuyện với em một tí. Anh không phải là chị, xin lỗi em. Anh là giống đực chứ không phải giống cá. Đợi gì ta viết comment đấy. Hỏi đi, hỏi anh Thiệu nào. Khánh Dung ơi, nước chảy đá mòn, đúng rồi. Thiệu. Không có thật khó đi. Không cho ai trả lời được chưa. Đúng rồi. Rồi, hiện nay anh nhận được cái thông tin rằng sẽ ghép tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu với thành phố Hà Nội ra tỉnh mới là tỉnh Bà Nội. Tỉnh Bình Định sẽ ghép với tỉnh Hà Tĩnh ra tỉnh mới là tỉnh Bình Tĩnh. Vậy đố các em tìm được 2 đến 3 cái tên tỉnh ghép lại ra một cái tên mới. Có tìm được không? 5 giây suy nghĩ và trả lời. 5 giây bắt đầu. 5 4 3 2 1. Tăng hết giờ. Đấy là 3 tỉnh Pleiku, Đắk Lắk và Kon Tum. Vì sao Nó ạ? ra tỉnh mới chưa? Anh ra chưa? Em chưa. Lắk Con Cu. Lắc con cu. Cả lời lắc con cu. Đố về khoa học đi. Đố về Khoa học phải không? Tại sao trên thế giới có nước Áo mà không có nước quần? Anh trả lời không? Có ai trả lời không? Rồi Có nước quần làm sao có nước Cuba? Đúng rồi. Bắt tay anh ơi. Rồi. Ngày nào anh qua đây nói chuyện em nhá. 20 phút nhá. Hôm nào anh em mình đi cà phê chém gió nhá. Ok. Chiều nay đi luôn đi. Đi luôn. Ok. Bây giờ phải nghỉ. Nghỉ ngơi chứ, nghỉ ngơi. Sức khỏe đã. Em không có Nghĩ thuốc, em không ngủ được đâu. Sao vậy? Bệnh của em như vậy. À, không bây giờ mình giữ nghỉ ngơi sức khỏe để câu đố cho các bạn nữa. Anh quá nổi rồi. Bye bye mọi người. Một ý thôi. Bye bye mọi người, không nói nữa. Trước khi anh out, anh hát cho các em một bài. Bắt đầu. Quán tư vậy nữa, quán nào nhỉ? Kết thúc chương trình đài truyền hình đến đây là hết. Gốc cây đi. Truyền hình đã hết, Rồi, chúng tôi kết thúc chương trình. 15 phút nữa sẽ có chương trình khác. Truyền hình sau đó sẽ hay hơn chương trình này. Ngủ ngon. Cúp luôn đi cho em. Cái đâu kìa.